Sáng đấy. Ôi. Chân lợn chân gà, chân rất sống đi lấy đồ. Ni.
để tìm độ xem có đồ gì không.
tiên phải thì đi ép đá cái ngon phơi khóm ăn hoa thảo khóm nữa mà ông có như cái tôn âu thong vân nữa mắng nghe cháu chồng mắng nghe có gì lái cơ mình à quang đi anh Thanh đi mày đi đâu nhỉ không mà đâu trời đấy quá ngủ quá từ nhà mà cứ bóc đi mình sợ lá đâu hay lại lấy vào bó vitamin chua vitamin C chọn đi cân của bà đấy còn bác của nó chết sạch này vậy cái một cân mình ngon chỉ một cân thôi 2 cân xe đó mình ấy rồi nói sẽ bán không được chào anh tóc thì là phụ đốt à như bài nó to hò mà nổi hai răng trống đó đi kia cứ chuột đó ngoài chuột ở đó đi quýt bán 15 cân wow cân đấy bây giờ tiền cân ơi Thành ơi đâu như là lấy 2 quả một quả ra đi quả to to lên đêm đủ chưa cân chưa còn với ăn chào tạm trời nhé có lấy mấy khoản đi nấu ăn ạ cháu con bác chứ hai là tiền đấy
đi em ơi. Lấy 2 cân đi mà. Giờ chị đang bán à? Không khỏi như là tàu á. Chú tê chăn gì à? Cho tới cái mặt đây mặt đi. Ayah, không đi biết không cần bán. Tôi thì bác Duyên có hiểu khôngเป็นnha có. Anh nhìn nhìn tôi thấy mình gì? Con vàng ơ.